con thương cháu muốn hiểu tại sao vợ chồng đó đi không hiểu cháu mà con thì nó thương cháu thương cháu vợ chồng làm nhà làm cửa cho rồi mà thì ông bà các cô thì bây giờ đây chết rồi, bây giờ trở về các mùi rồi con, mà bây giờ vợ chồng con bỏ nhau thì thiệt cho các cháu thôi. Thế còn bây giờ để ông ba thì muốn là cái cháu là quay về vợ chồng ở với nhau được cái cho con gái được khổ, cho cha con cũng được buồn, mà cha con nhìn đây cháu nói thật cho vợ chồng con cũng lấy được vợ mà hắn cũng lấy được chồng, nhưng mà rồi để nói chung là cuộc sống cái đứa con của con là đứa khổ nhất. Thế sau này nó lớn lên, nếu mà mẹ hắn mắng hắn thì hắn bảo hắn sang với cha, mà cha mắng hắn thì hắn sang là với mẹ, cuối cùng rụt cục hắn bỏ nhà bỏ đi đâu thì mình đâu có biết được cái cháu lừa. Thế nên là bây giờ theo như cô thì vợ chồng quay về, con với cả con bé Hằng mà quay về với nhau đi. Thì bây giờ con tính sao? Đây là nếu mà con về với nhau, vợ chồng một người nhìn nhau một câu, cô sẽ phục vụ cho con là làm ăn thuận buồm xuôi gió, kinh tế điều kiện đi lên. Chứ bây giờ khai là con mà bỏ nhau thì cháu khổ lắm. Thì bây giờ con tỉnh mơ bố mẹ ông ba xuống cháu mực nữa. Con tỉnh nó quấy lại rồi. Cổ lối đấy, cổ lối quấy lại. Con chỉ cổ lối. Cô thì nói thật ra cô thì chết rồi. Con mà con mà không yêu thương người vợ thì nói chung là bây giờ con nghĩ cả vợ con đi một chút. Thì vợ con có lỗi chi mới con mà con phải bỏ hắn. Con tiền cho chơi cổ tiền chơi. Thật ra con ở bên Nam thì con cùng về bên ngoài chuyện thôi, nhưng mà họ không quay về bên mình. Thì cái tiền đi nước ngoài đâu rồi? Tiền con về cũng có làm nhà đấy. Bây giờ là hết rồi. Thì bây giờ con muốn mở cửa hàng, muốn bán, con định vào làm con mở cửa hàng muốn bán. Nhưng mà cuộc sống của con nó chưa được may mắn lắm. Bây giờ con không giải quyết được việc gia đình thì không được. Thì con bé ngã thì bây giờ thì các cháu cũng lớn cả rồi. Mai một các cháu cũng lớn, con đi nước trong nước ngoài, con ra ngoài xã hội. Con ngã vật thì thôi con không nói, nhưng mà về nhà vợ con có ngã vật thì con phải lưng vợ lưng con dậy. Chứ bây giờ mà con không lưng vợ lưng con dậy, ông ba sẽ không bao giờ giúp đỡ con, lòi thẳng với con là như vậy. Thì bây giờ con quyết định là không về với con bé Hằng nữa. Dạ một bé Hằng về là con chấp nhận. Thế nhưng mà con bé Hằng nó có ngủ với trái đâu mà sợ. Được như con làm cho mới có bỏ nguyên nhân yếu tốt, nhà mới làm cho nó đến á. Thì bây giờ con về nhận rằng là con về nối vợ về. Vợ chồng về với nhau cho con gái được khổ, xuống nói với ông ba, xin lỗi ông ba một câu không sợ. Mình nghe xin lỗi cha mẹ vợ cũng như cha mẹ mình. Bởi vì con không phải là thành tâm mà con vẫn con xuống con nói chuyện nhưng mà kiểu như không xấu sắc, tức là không thiết lòng của mình. Có đúng không ở quê. Thế nên là chữ con bé ngã là cũng ngoan mà. Con bé đi, con bé Hằng đi, con bé cũng ngoan mà. Con thương cháu lắm nhá, con luôn bảo với cái cháu yêu lắm nhá. Cái này cháu lên. Thế con nên bảo sao? Nó bảo bố mẹ là con thương gì bố mẹ để con nên số vợ chồng nó nên không số rồi chứ nào có bố mẹ chồng mẹ để mình tội đi nha con muốn bảo vệ thì chúng con xuống ngay nào con đi gặp thêm nó lấy con nhờ cháu quá thì sao? Nhờ cháu thì khóc ngay chuột đi. Theo như ông ba thì cái là chuyện của các cháu, nếu các cháu giải quyết được về với nhau là tốt nhất. Nếu mà ba được mấy về mà gia đình con thì con xuống nói chuyện với ông ba, rồi lúc đó mẹ con xuống nói chuyện cả. Rồi vợ chồng về với nhau xin con đẻ cái thêm. Rồi vợ chồng bảo nhau một người nhìn nhau một câu nha, cửa là của con cả. Nuôi cũng chả bảo cho giá toàn, vợ con cũng chẳng được hưởng tí đâu. Thế nhưng mà bây giờ vợ chồng mà ở được với nhau thì con cái sau này được khổ. Cho nên bây giờ là cháu nó không khổ, chứ con bây giờ các cháu con đây được vợ, hắn đây được chồng, con nó khổ nhất. Con nói nhau rồi.
Để Khánh khỏe không? khỏe mình chứ Khánh buồn cán bộ đến để hỏi là còn mình đặt mà muốn mình làm á như là muốn rồng như muốn chia ra vài để bán để khỏi bán ra thì nhà Thì bạn cũng được bảo anh cứ làm đi rồi cũng vào cũng làm cũng phù hộ cho. mở quán ngày nào mở được Thì bây giờ là con với cả Khánh định mở chung quán hay sao? Trước thì con mở tiếng bây giờ là định hai anh em làm chung lên để Tốt nhất là hai anh em làm chung. Nhưng mà hai anh em hun ruột mà làm chung. Khi nào ăn được thì sao lại cả con tạch đáng cũng chịu muôn. Thì làm đi ông ba phù hộ. Nhưng mà vợ chồng về với nhau cho con gái được khổ, cho cha con được khổ. Hiểu chưa con? cô có muốn điền cho con Có điền để con điền cho cha để cô nói chuyện. Thứ hai này để con gái cháu chặt đi ra tán cửa lặt nhà khổ tấm làm. con này nó có học nó ngắn nó cũng ngủ được con cháu con đi nồi ngủ được con đôi chạy mấy lần nó nổi chứ bây giờ cô đã tạt Hắn là bây giờ là ngang lắm. tạt trên tình rồi con đi Thế bây giờ con người yêu của con bạn của con tính sao? nó nói không có Có. cô cái tạt cái bể đâu mà trên tình rồi con ngủ rồi con khóc sụt đi mấy con thêm con khóc mà con không ăn được mẹ con phía ngoài là con năm ngày con mẹ không thấy con tủ luôn Lại chúng nó bây giờ là chúng là về nhà người ta là thương chả làm. Bây giờ chỉ còn mỗi anh này mà bây giờ mà không nghe lời thì cuộc sống anh cũng đã sao cả. Mà nói chúng nó cuộc đời anh sẽ đi đâu à nhiều ngọt cung luôn. Ông ba cũng chả phù hộ. con xuống nhớ cô tiền mày hai là cổ về con thật sự tổ trên nồi nó bán sầu nồi công việc là con về nó Nhưng mà bây giờ con nhỏ lại còn người yêu rồi. Bây giờ mày làm mau bỏ được con nhỏ kia. nhà như bơ này anh ấy có người yêu con đi về nó nói với con nó tính không nói với bố mẹ hiểu Lùi đi Tuấn. Thế bây giờ con bé nhỏ kia thì sao rồi? theo cổ cắt Thế Mỹ bây giờ Mỹ có cần để cụ dần chừng cho Mỹ với cả con nhỏ được không? Nếu mà Mỹ mà để cụ dần chừng giá được mà được cái là cụ sẽ đón con Mỹ xuống đấy cho Mỹ mật con nhé. Rồi. rồi thật sự thì chuyện ly hôn cổ hiểu với con ly hôn ra tòa thì ra tòa là hơn 2 năm rồi thì con mới bắt đầu có người khác thì con không phải là Nhưng mà bây giờ về vợ con nó có sai với con cái chi? cái mà nhà nó bờ gần chú con cho mẹ chồng mình đó là cho mẹ chồng Trong ấy đó ở nhà hẳn không em con đi lượt ngoài ở nhà hẳn thui một mình. Nuôi con một mình. Ở nhà mới mẹ. Thử cơm tuổi lượt đi nhau về cái là đó cho cha cho mẹ con. tư hẳn luôn Trong ấy đó con đi được ngoài về con cày đồng vai đồng tiền của con sẽ dán cửa dán nhà con có người khác con bỏ vợ bỏ con có xứng đáng không? Mà vợ con bây giờ nó không nắng loan nó không ngủ với ai cả. Là vẫn thương con. Tốt nhất là không đi Mỹ xuống đây ở với cổ đi. cho cậu gặp cậu lấy hỏi anh Bây giờ con mà không thay đổi mà con nó không đón đây chặt lột của bố về thì nhất định cũng không bao giờ ủng hộ con. Bảo bây giờ tốt nhất là gọi con bé hàng về. Gọi con bé hàng về. Gọi con hàng về xong vợ chồng bảo nhau để cuộc sống gia đình. Cái thứ hai là bây giờ con cái bây giờ bỏ ly hôn hay lắm là tài ở con chứ không phải tài ở vợ. Mà cha con cũng quý hắn lắm, mẹ con cũng quý hắn lắm. Bởi vì ở nhà nên chồng đi vắng được chồng được ngoài. Nhưng vợ ở nhà chăm nom con nhỏ, chăm nom gia đình. Cha mẹ chồng bảo sao con vẫn nghe vậy. Không chơi bời bạn bè xấu. Trong thời gian đó vợ con chờ đợi con bao nhiêu cái chờ đợi đó. Sao con không thương vợ? Con không thương vợ khi về nước bây giờ xây nhà xây cửa là cho con cho vợ con ở. Mà bây giờ con bỏ vợ, con bỏ gia đình để vợ con khổ tâm.
Thế nên là bây giờ nếu con không bỏ con bé kia mà gọi vợ về là chết với cô. Gọi về cho cha con còn có đứa cháu lồi thì cha con đỡ buồn, đỡ tuổi. Cái thứ hai là bây giờ để cho mẹ con cũng đỡ khổ tâm. Cái thứ hai là ông ba sẽ phục vụ cho anh em con làm ăn đi lên, phục vụ cho cháu Khánh, cháu Ánh, cho các cháu. Muốn cái chí ông ba đổ cho cái đó. Còn nếu không thì nhất định ông ba không đổ cho đâu. Hiểu chưa Tuấn? Thế con có quay về thì cô không ngồi đấy gắn đi với con được đâu. Bây giờ con tính sao? Một là quay về với vợ, dù ai lắm xa cách. Bây giờ phải bù đắp cái thời gian con biết. Người đàn bà chờ đợi người chồng đi nước ngoài khổ sở vì bao nhiêu. Đúng, có loại bên cháu ơi luôn. Con mẹ nếu không bây giờ người sống là từ con này, cha con từ con, mẹ con từ con, thì ông ba cũng sẽ giết con không bao giờ ngóc lộ. Con tính sao? Thật ra thì Không thật cái thời này. lúc Mà ông ba thấy vợ con tốt chứ đâu có xấu. nhưng mà giờ họ thật cái chồng luôn rồi. Các cái chồng có bằng lối liên được á. Bây giờ nghe người ta hỏi thì bây giờ con này ấy thì bây giờ chỉ con cần đến chưa, hắn chưa lấy chồng, chưa cưới. Rồi lối được về. Không phải đâu con à. Thế nên là bây giờ để tại vì cháu ta ngang hướng qua, cháu ta cứ tính tưởng cháu ta đây nếu người đi nào ấy hắn này cũng phải có bạn. Nhưng mà bây giờ nói chúng là vợ chồng mà về với nhau được thì con cái đều khô. Mà trong ấy đó bây giờ vào trong miền Nam Nam ăn thì các cháu mới phát đạt được. Trong đó ông ba phục vụ cho cháu Khánh để cho cháu mở quán mở xã rồi là cắt đất ra bán. Cắt đất ra bán thì mình đều phải nói cái đất ở quê. Để mà chưa lại cái đất ở quê, còn cái đất ở trong ấy miền Nam nó cả cổ đồ cho bán luôn. Cái chí con? Ai bảo cây? Thì nói chung là cho con cháu nhà mình đi nước ngoài. Thì con thấy bây giờ Hằng ấy, con bé Hằng thì cũng thấy nó ở nhà vợ chồng ấy, con ấy cũng quý hắn, thương hắn lắm. Thế mà bây giờ chồng đi nước ngoài một thân một mình hắn cũng khổ lắm lắm. Thế thôi nếu mà các cháu về với nhau được thì con cái nó đỡ khổ. Còn nếu không về được thì là nói chung là cháu lồi nhà con nó khổ nhiều hơn là chặt của cô nó khổ nhiều. Nói chung là nó khổ đứa trẻ. Đứa trẻ mà bây giờ mà mất mẹ cũng khổ, mà ở cha cũng khổ. Ở với cha thì không có mẹ, mà ở với mẹ thì không có cha. Thế nên là khổ lắm. Thế thôi cho đồng viên các cháu mà về với nhau được là cái tốt. Còn nếu không về với nhau thì nói chung là trách nhiệm cha mẹ hai bên cũng không lo cũng không bằng là cha mẹ ở gần. Thì bây giờ mới ly hôn đi, cái đứa có hay lắm. Bây giờ là một cái xa xôi này. Bây giờ được chồng được ngoài hẳn nhớ hẳn thương thì bây giờ thì tôi vợ chồng thì ai cũng có lỗi. Cháu mình nghe bây giờ cũng cặp bồ cặp bé rồi. Thì bây giờ chị mong sao các cháu mà đoán tủ được thì vợ chồng còn được khổ. Mà cháu lỗi nó đủ bố đủ mẹ thì đỡ khổ hơn. Nói chung là để trách nhiệm về con cái thì tốt hơn. Con này vợ mà cái vợ chồng con mà lấy thêm một người nữa thì về hẳn có thương con không? Đó là cái điều tất nhiên. Mà vợ con đi lấy chồng thì ông kia có thương con không? Hiểu chưa con? Chứ con nếu mà hai đứa mà xa nhau tính vào rồi bàn tay được 15 đó. Có đúng không cháu? Thế thôi đấy tùy à con đâu bây giờ ông ba chỉ mong cho các cháu về với nhau được lấy tốt. Thôi không nói chuyện về con cái Hằng với cả cái cháu Tuấn nữa, mà nói chuyện về cả cháu Khánh bảo cháu là đất này cái đất đai trong miền Nam ông ba cả cổ vào đúng rồi cho hẳn buôn bán có đông giá đông bao, đặt đất giá bán đi đông giá đông bao để nó toán mọi việc cho mở cửa hàng cửa họ buôn bán. Thế con oánh thì ông ba cũng sẽ bảo các con được cháu từ giờ tháng 10 bảo hẳn đi xe đi cổ phải cẩn thận nghe con. Thế con đây cháu Khánh cũng thế. Con vợ chồng con đi ra rồi bảo các cháu không nghe thì phải chịu. Thế con các cháu mà ở với nhau được là cái tốt, không ở được thì thôi. Chứ bây giờ liều kéo mà bây giờ
vợ ấy thì muốn về mà chồng không thích thì cũng khó lắm. Thế thôi để cho các cháu thoải mái đi, lấy thôi. Mấy ông thôi không quan trọng. Thế bây giờ là các cháu bây giờ để cho chúng nó tự do, không bây giờ người sống ép người chết ép hắn này bảo là ê các cổ không thương con. Thì thôi để cho hắn tự do, con đơn lay cho hắn vào trong Nam mình mở cửa hàng đi. Vào trong đó mở cửa hàng chúng với cả Khánh nhiều cho con. Tuấn Dạ. vào trong đấy là vợ chồng ấy, vào trong đó là muốn năm ấy lại cái kinh tế điều kiện, còn cái tiền đi nước ngoài nước cháu của con đi đấy xây nhà thì cửa hết rồi. Thế vào đấy đây chịu khó làm ăn, sau này phải trách nhiệm với con của Mỹ. Hiểu chưa? Thế con không phải nói làm chi cả. Bây giờ cháu là có thương ngay vợ chúng con là lấy ai cũng tùy. Bây giờ cho hắn được lựa chọn. Giờ cũng mệt mỏi lắm, liều keo mài cũng mệt lắm. Thế con để cuộc sống gia đình nhà ta thì con về nắng mồ, về nấu chui báo sải lăng mồ nhà ta. Xin ông bác phục vụ cho các cháu làm ăn cho may mắn. Về đồ cả cho cháu quý hiểu chứ con. Đây, đồ cho cả cháu quý, chơi đồ cho cả đây. Cháu quánh cái đồ cho cả cháu khăn cái đồ cho. Con bây giờ con bé nhà hăng nó nuôi cháu ta thì thôi cứ để chúng cũng phải phục vụ cho hắn. Để hắn có sức khỏe, để hắn có tiền hắn nuôi con hắn. Nói với con cháu ta là không muốn đi làm cháu lỗi đập đi. Đập làm chi? Đập làm chi? Đập vào kinh tế. Đập tình này có đi cho tí nó mới có một câu đập tình này nói với mẹ con thấy con không. Ê bây giờ nói chung là bây giờ nó đập mà. Ê nói thật với con, đập giá thì đập chỉ con cháu ta, nhưng mà bây giờ con cháu ta là không còn yếu ở hẳn nữa thì đập mãi cũng giải quyết được gì cả. Từ hẳn lên từ hẳn phải giác ngộ được. Có phải nó cô? Nó không giác ngộ được thì từ đấy mình có lỗi về. Người đó cũng làm khổ con bé thôi. Thế đó cứ để cho từ giác ngộ. Nếu giác ngộ được thì cuộc sống hạnh phúc tương lai sẽ may mắn hơn. Không giác ngộ thì cuộc sống của hắn để vấp váp nhiều khổ. Thế con để cho ông bác cũng về trong quê Nghệ An. Con thì cũng phải thay đổi. Con bây giờ mà muốn vào trong Nam làm ăn thì con phải thập nhang khập bá tổ tiên trong họ. Chiến trong họ, chiến phục vụ cho hai anh em trong đó. Hiểu chưa con? Con đi nói con đi đâu. Nhà mình cười chứ được ai ở được. Thế bây giờ cứ cho vào trong này làm đi. Làm cho nên để cho bây giờ với hẳn đây mà không lấy về quay về với nhau thì lấy vợ. Thì sau này nè hẳn lên phải giá. Cái gì con? Cổ nào làm chủ con? Không nhận thì thôi, bây giờ là cứ để tính đi, tính xấu đi. Nhà người cùng trường nó làm rồi có hỏi này chứ còn mày. Nhà cửa thì cái năm về, nhà cửa thì cũng không được ép lắm. Nói chung là bây giờ nhà cửa thì con về con đây lệ đà được đái xin cả cổ phục vụ cho buôn bản các cháu thuận buôn thì đó. Mấy sức khỏe của vợ chồng con đỡ vất vả. Con đây cái của cháu vẫn là thay đổi tính nết thì cuộc sống của cháu. Cháu phải thay đổi, hiểu chưa con? Chứ còn có đập cái tình chứ không đập năng được. Trời con đi mà đập. Con suối cổ đập. Cổ đập cái tình quá một đứa để đập cái tình nhé. Bây giờ đập hẳn đi bây giờ. Cháu ta này bây giờ là phải bảo nó không thích. Mà bây giờ cứ gọi hẳn là con chó hẳn này hăng về. Nhưng mà về bây giờ vợ chồng ấy không ngủ với nhau thì về để làm chi? Thế nên là không có đập hẳn làm chi cả. Từ các cháu. Thì bây giờ không về thì thôi. Chứ không bây giờ về mà cãi nhau cũng tội lắm. Thế thôi giờ hẳn đi lấy chồng thì hẳn. Mà mình đi lấy vợ thì lấy. Con cháu lồi mà bây giờ không nhớ quá thì ông ba sáng đây run rủi cho. Nếu hắn đi lấy chồng không mang chặt đấy. Sợ cái chí. Mai một mang này run rủi cho. Ê cháu ăn mà nếu mà này hắn không quay về nhà ta lừa thì hắn không định măn nữa thì ông ba cho hắn đi. Ê đi này chồng thì ông ba run rủi cho chặt về nhà ta. Con thì cứ bảo làm, con định bảo đó bảo làm. Thì từ giờ đầu tháng là đi.
đầu tháng đi thì vào nói với Khánh. Thì là ông ba sẽ các cụ sẽ đi tầm mùng 8 các cụ sẽ có mặt ở trong lắm. Mong chỉ là các cụ sẽ cái đó Khánh Thanh được thuận buôn thủy đó, hiểu chưa con? Bây không thiếu cái chi cả, chỉ cần vợ chồng con lên bảo bán cả cháu mà đừng lá cả cháu lừa. Nếu chúng nó mà không có duyên con lờ mà lối cũng khổ lắm, chả giải quyết được cái chi cả. Con cháu mà bây giờ mình cố ép hắn nó lối vợ về mà hắn không ngủ cũng chả giải quyết được cái chi. Mà lấy nhau vợ chồng mà ở mà nhìn nhau không ngủ với nhau không có tình cảm thì khổ lắm. Thế thôi để cho hắn lựa chọn. Con nếu mà con lựa chọn sai lần nữa là con sẽ biến đón mày, lúc đó các cô đập con chứ nguồn. Thế con bây giờ để cuộc sống của con là thế vừa con bảo không nhận ai dấu cả, bây giờ này bảo cố đi tin vợ cho hắn. Vì nhà làm không phải ở chứ như hai vợ như con hai nhà hai con mình không. Ai bảo con là cái xây trước. Con hỏi cho cô chủ nhà chơi con cháu kia nhà ngoài đây bạn cô. Thêm 21 mà bây giờ trong này thì ông ba bây giờ con nam hai cái nhà to vất vả ra đó. Thế nếu mà cháu mà vào trong Nam sinh sống thì bạn cái nhà ngoài đây đi. Con thì cái nhà 15. Mở bên Nam mình ơi, bạn cái nhà cũ sáng là mới giờ. Thế thích nhà nào thì ở nhà cũ thì bạn nhà mới. Thì con không thích thì con trừ cả. Lòi nhiều quả. Con đây mong chuyện cô bao đồ cho đây muốn bạn đặt ha. Ở này nhém bảo nhau. Hiểu chưa? Ngày nào ngày mà quản con. Đánh lên mong tạm đây có cổ bao mong chuyện mở rồi. Thế thôi cháu có khổ. Khổ tấm lòng. Nhà thì lúc đâu các cháu thì mài chấn. Ê, đi ăn cuộc ăn việc về đây nước trong nước ngoài thì quê cuộc đất cuộc cát thì ta thấy cuộc cái tân cuộc gia đình này. Thế con đi. Thế mẹ con thì bảo là con không nhận ai là dấu con trong gia đình đừng ở bàn thờ. Nhưng mà mẹ con này vừa nói với cô thì cô tìm vợ để cháu đi. Chứ vừa nói xong ngày đây bảo cô tìm vợ để cháu đi. Thế con để cháu phải thay đổi tính nết. Lấy ai cũng vậy phải thật lòng với nhau. Chứ không lấy đến nắm vợ mà vẫn bỏ cả lắm thì chết. Hiểu chưa con? Cháu các cô. Đấy cha mẹ. Đấy là tiền đi nước ngoài. Đây. Đây là Oanh. Đây là Khánh. Con Quý. Thế con là đây con về Trạch. Thế miếng mày sang thăm con nhé. Đấy cho Trạch. Thế con để ra thỉnh thoảng phải sang thăm con đó. Điện đóm hỏi thăm con cái. Rồi cô mà tới tim cho anh đi trong thì coi. Ê, từ thì là tốt rồi. Còn bây giờ hẳn này cứ từ từ. Chào các cô. Mà con thay đổi đi đừng có chống ngọng mũi nọ ngọng mũi kia con nghe. Tìm một chỗ mà rút thôi. Chào các cô. Chào cô. Không đi về trong gì hả? Cô tên gì? Cô tên gì? Cô tên chí đây hỏi đi năm chí. Tuệ. Chào các